Xin chào mọi người, lại là mình đây. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video về MMA Kids, MMA dành cho trẻ em và trẻ vị thành niên luôn. Có vài khán giả đặt cho mình những cái câu hỏi là trẻ em thì bao nhiêu tuổi là tập được và cách tập như thế nào, tập MMA có giúp ích gì cho các bạn nhỏ không? Thì hôm nay mình sẽ giải đáp tất cả những câu hỏi đó luôn. Để mọi người cùng xem tới cuối để biết được cái cách dạy MMA cho trẻ con và trẻ vị thành niên và lợi ích của MMA dành cho những bạn đó luôn. Ok, let's go. MMA trẻ em có nguy hiểm hay không thì cái đó còn phụ thuộc vào cái cách dạy nữa và cái giáo án mà huấn luyện viên đề ra. Thực ra thì mình nghĩ là MMA trẻ con không hề nguy hiểm xíu nào mà nó còn rất là tốt luôn. Thì đây là câu hỏi mà nhiều bậc cha mẹ quan tâm. Nguy hiểm là như thế nào? Là khi mà sai kỹ thuật, MMA sẽ té ngã nhiều. Tập mình sẽ biết cách té và làm sao để cho không bị chấn thương và tập như nào để không bị nhức cơ và không bị đau dây chằng và gãy tay gãy chân này kia. Thì đó là một trong những cái kỹ thuật mà huấn luyện viên cần phải đáp ứng cho trẻ con. Nguy hiểm là khi huấn luyện viên không kiểm soát được những bạn đó thì mới gây ra nguy hiểm, giống kiểu chạy nhảy nhiều sẽ dẫn đến va đập này kia. Nhưng mà ở Liên Phong là luôn có 2 huấn luyện viên cho một lớp. Thì một huấn luyện viên sẽ điều chỉnh kỹ thuật này kia, còn một huấn luyện viên còn lại sẽ quan sát, không để cho các bạn quậy phá và chạy nhảy tùm lum hết. Cá nhân mình thấy thì ở Liên Phong mình chưa thấy một bạn trẻ nào bị chấn thương vì tập MMA cả. Thực ra là còn phát triển tốt rồi là khác. Thì mọi người có đồng ý với là cái quan điểm của mình về MMA dành cho trẻ con hay không? Mọi người có thể comment ở bên dưới cho mình biết. Đối với những người mà thấy MMA dành cho con nguy hiểm á, để cho những huấn luyện viên ở Liên Phong biết thì bọn mình có thể lắng nghe và có thể điều chỉnh từ đó luôn. Đồng ý hay không đồng ý cũng có thể comment cho mình biết luôn. Trẻ em bao nhiêu tuổi thì bắt đầu tập MMA được? Thì theo mình là trẻ em là 5 tuổi trở lên là bắt đầu tập MMA được rồi. Mỗi độ tuổi nó sẽ có một cách tập khác nhau. Thì từ 5 tuổi tới 10 tuổi, trong 5 năm đó thì mình chủ yếu là tập về thể lực nhiều này, thăng bằng, tập về phản xạ và chủ yếu là kỹ thuật cơ bản thôi. Đó, còn từ 10 tuổi trở lên thì bắt đầu có thể tập được kỹ thuật chuyên môn rồi, có thể bắt đầu đấu tập được và đi thi đấu nếu muốn. Thêm một cái rất là quan trọng nữa là khi mà trẻ em được tập MMA từ sớm á, thì sẽ hình thành cái thói quen thích tập luyện, thích vận động này kia. Rất là quan trọng, tại mình nghĩ nó rất là quan trọng tại vì mình thấy á, trẻ em thời nay á xài điện thoại quá là nhiều. Tập MMA là một trong những cách để dứt ra được khỏi cái đó. Và khi mà trẻ em đã yêu thích vận động này kia rồi ấy, thì nó sẽ là tốt rất nhiều thứ chứ không chỉ là dứt ra khỏi cái điện thoại đó đâu. Mình nghĩ vậy. Thì mọi người thấy cái quan điểm của mình như thế nào về cái độ tuổi mà tập MMA của trẻ con? Con em của bạn thì đang ở độ tuổi nào? Đã từ bao giờ tập MMA chưa và có bị chấn thương lần nào chưa? Thì mọi người cũng có thể comment ở dưới cho mình biết luôn nha. Mình có thể học hỏi từ đó luôn. Thì mình sẽ đọc và sẽ trả lời những câu hỏi đó. Và nếu mà mọi người comment nhiều về một vấn đề thì mình có thể làm video về cái vấn đề đó luôn. Ấp không, đứng gần quá nó không được đâu. Bốn nè. Sáu đâu. 1 2 2 5. 5 không kết á. 2 đúng rồi. 3 4 1 2 1 2 1 2 3 2 3 1 2 3 4 2 3 4 3 6 3 6 3 6 4 5 6 3 6 3 2 2 cái nữa. Wow.
MMA trẻ em có phải là đánh nhau không? Một câu hỏi rất là thú vị nha. Nó sẽ có hai lựa chọn. Một á, là tập cho khỏe thôi, tập để tự vệ, phản xạ, thể lực. Còn một nữa là tập để sau này được trở thành một võ sĩ chuyên nghiệp. Đánh nhau hay không là tùy thuộc vào cái bản đó thôi. Nhưng mà tập võ á, là một trong những cách để xả những cái cảm xúc tiêu cực ra. Đó, và khi mà mình tập đủ lâu rồi á, cái tính của mình sẽ đậm lại, chứ không có chuyện mà lôi ra đánh nhau. Những cái bạn mà tập võ mà đi đánh nhau á, là mình nghĩ á, là người ta mới tập mà người ta muốn thể hiện cái võ thuật. Đó là những cái bạn mới mà khi mà tập đủ lâu rồi á, nó sẽ rất là khác, nó sẽ không có cái tính đó, là cái thói đó nữa. Thì như mình ngày xưa cũng vậy thôi, mình dựa theo những cái kinh nghiệm của mình thôi. Ngày xưa hồi mới tập á, là mình thích thể hiện là mình muốn là ra đường thằng nào đụng là mình bập nhưng mà khi tập một thời gian rồi ra đường mà người ta có nói gì hay gì mình thì mình cũng cười rồi đi, chứ không muốn gây chuyện hay gì nữa. Thì đó là trải nghiệm của mình đó. Thì mình nghĩ là MMA á là một trong những cái môn võ dạy cách tự vệ tốt nhất, chứ không phải là dạy cách đánh nhau nha. Muốn đánh nhau á thì trở thành một võ sĩ, đi thi đấu, mình đánh nhau mình có tiền á thì đó mới là đỉnh cao, là thú vui này kia. Còn mà đánh nhau mà đi đền á thì nó khác lắm rồi, đúng không? Đó là vô tù á nha. MMA á là một trong những môn võ rất là nguy hiểm. Mọi người lấy MMA ra đi đánh người ta á, rất là nguy hiểm nha. Rất là nguy hiểm, nên những cái bạn tập biết điều đó, nên là người ta rất là kiềm chế về những cái chuyện mà đụng tay đụng chân ở ngoài đường á. Đã có những ba mẹ nào biết những cái đứa trẻ mà cái tình trạng mới tập võ xong rồi đi thể hiện đi đánh nhau này kia á, thì có thể bình luận cho mình ở bên dưới. Cái đó là mình nghĩ là một cái gì đó rất là bình thường luôn. Thì phần lớn mình thấy ai cũng vậy, cứ mới tập là thích thể hiện, là thích sâu những cái thế võ của mình ra. Nhưng mà đó là mới bắt đầu thôi, tập một thời gian vài tháng sau là khác ngay. MMA giúp trẻ được gì ngoài sức khỏe? Thì ngoài sức khỏe ra thì MMA còn giúp những cái bạn nhỏ tự tin, kiềm chế được những cái bản tính mà hung hăng và tức giận của mình á. Thay vì trước đây á, mỗi lần mà nóng giận hay gì lên á thì mình sẽ kiểu đập phá rồi là kiểu đi kiếm chuyện này kia. Nhưng mà tập một thời gian nên mình sẽ đầm lại, cái tính của mình sẽ trầm lại, mình sẽ không còn những cái cảm xúc tiêu cực như vậy nữa. Rồi mình sẽ hiểu bản thân hơn á. Vì mình chưa có con á, nên đó là ý kiến cá nhân của riêng mình. Thì những cái bậc cha mẹ mà xem cái video của mình á, thì có thể comment cho mình biết là mọi người thấy cái sự tiến bộ của trẻ con của mình á sau khi tập MMA và trước đó như thế nào. Mọi người có thể comment ở bên dưới để cho mình biết. Rồi, con gái tập MMA có bị thô không? Đây là câu hỏi mà rất nhiều bạn nữ quan tâm. Hầu như bạn nào cũng muốn được giải đáp cái câu hỏi này. Thì mình chưa thấy một bạn nữ nào mà tập võ mà bị thô hết nha. Chưa thấy. Mình biết nhiều bạn nữ đi tập võ ở Liên Phong và những bạn nữ tập võ ngoài, mình chưa thấy ai thô hết. Thô hay không là do cái cách ăn uống nữa, chứ không chỉ là tập do cách ăn uống, là do cách tập nữa. Mình thấy MMA không hề làm các bạn đó bị thô hết, mà nó giúp cơ thể dẻo dai, linh hoạt, tăng thể lực, sự tự tin này kia, tư thế dáng đi đều giúp hết. Con gái tập võ không những là không có thô mà nó còn rất là nhiều lợi ích nữa. Quan trọng nhất là có thể tự vệ được, để có thể lực, sức khỏe. Ví dụ như mọi người có thể bị bắt nạt, hoặc là bị trong những cái tình huống mà bắt buộc phải cần đến thể lực. Ví dụ như mọi người không muốn đánh, đúng không? Mà không muốn đánh lại, mọi người có thể chạy mà. Cái người tập võ so với cái người không tập võ nó khác lắm. Mình chạy chắc chắn là nhanh hơn và chạy được lâu hơn rồi. Nhưng mình đây này, mình ra đường mà người ta đánh mình, đúng không? Thì mình chọn không đánh, là mình chạy trước. Mình chạy đến khi nào nó mệt rồi thì mình quay lại mình đánh, thì nó khỏe hơn. Thì đó là cái chiến thuật của mình khi mà ra ngoài đường có người kiếm chuyện với mình. Thì mọi người còn những bạn gái có thể áp dụng cái chiến thuật này, là mình không cần phải đánh lại liền, đúng không? Ví dụ mình gặp chuyện ngoài đường thì mình có thể chạy trước, nó mệt rồi mình quay lại mình đánh, rồi mình sẽ bảo vệ được cái nhan sắc, không? Chứ còn mà mình đánh lại kiểu đánh qua đánh lại kiểu gì mình phải trúng đòn, có thể là mình sẽ tại được đòn tốt hơn những cái bạn không tập, nhưng mà vẫn sẽ bị đau nhưng mình đây mình chạy chán rồi mình quay lại mình sút cho cái là nó rớt à.
thì có bậc cha mẹ nào thì có con gái thì có đang muốn tập MMA, hoặc là cha mẹ đang phân vân về giữa cái việc tập hay là không tập vì thua hoặc là vì một lý do tiêu cực nào, có thể comment dưới cho mình biết, tại vì mình nghĩ rất là tốt. Ngược lại với thô con rất là dẻo dai nữa, linh hoạt, nhanh nhẹn, không có thể thô nha. Thì nếu mà con em của bạn bị bắt nạt ở trường cũng như là ngoài đường á, việc đầu tiên á các bạn có thể cảnh báo một cách mạnh mẽ, ví dụ như có thể nói dừng lại, giải thích cho bạn hiểu là mình không muốn những cái hành động đó. Thì nếu mà bạn vẫn cố tình gây chuyện, vẫn cố tình đánh mình hay gì á, thì có thể phòng thủ như là chạy, né đỡ hoặc là kêu cứu. Help me. Và trường hợp xấu nhất mà mình không có đường thoát thân luôn hay là này kia thì mình có thể phòng thủ và trả đòn lại, và mình sẽ trả đòn vào những cái điểm mà không nguy hiểm đến bạn đó luôn. Ví dụ như mình có thể đánh vào chân, đánh vào bụng thay vì đánh vào đầu. Theo mình là kỹ năng mà trẻ em nên học đầu tiên là cách thoát hiểm an toàn. 3 cái cách mà mình vừa mới đề cập mọi người có thể dạy trẻ những cái cách đó. Nếu thấy nó đúng, nó rất là phù hợp thì đó là chỉ là cái ý kiến và những cái kinh nghiệm của mình thôi. Tay lên nào không? Đây. Thì nếu mà mình có con, đúng không? Nếu mà mình có con thì con mình sẽ được tiếp cận MMA từ khi đang nằm trong bụng mẹ luôn. Cái gì vậy? Trong đó là mình đã cho nó nghe nhạc MMA rồi. Là mình sẽ định hình cho nó tập luyện từ khi nó đang còn trong bụng luôn. Mới bước ra là mang găng vô, thấy không? Mới bước ra mang găng chụp hình lên, chưa đánh, tại vì nó không đánh được, bây giờ mang MMA vô chụp hình trước. Tại khi mà biết đi rồi gì cái này kia là bắt đánh bát ngay. Kiểu vậy. Thì con mình đẻ ra thì chắc chắn là sẽ 6 vui trở lên thôi, chứ không thể nào rơi đâu. Thì ngoài những câu hỏi trên thì các bạn cũng như các bậc cha mẹ, các bậc anh chị cô chú có con có còn những câu hỏi nào cần giải đáp về MMA nữa hay không? Thực ra là mình chưa có con nên là mình không có nhiều cái kinh nghiệm về những cái tâm tư hoặc là những cái suy nghĩ của đứa trẻ bằng những bậc cha mẹ. Thì mọi người có bị kẹt ở những câu hỏi nào mà muốn mình trả lời thì mọi người sẽ comment ở bên dưới. Tại vì cái vấn đề bắt nạt ở học đường là một trong những vấn đề mà phức tạp và nó nhức nhối từ xưa đến nay luôn, từ cái thời mình đang còn nhỏ đến bây giờ. Mình cũng là một trong những đối tượng bị bắt nạt mà, hồi nhỏ mà, nên mình hiểu được cái đó. Cho đến khi mình tập võ rồi, nhưng mà ngặt cái là cái này mình tập võ lại không ai bắt nạt mình nữa. Mình chỉ biết bắt nạt khi chưa biết võ thôi à. Giống như kiểu mình biết võ là mình có sát khí hay gì hay không? Không ai bắt nạt mình luôn. Giống như nó nhìn vô là nó biết là thằng này có võ hay là... Mình nói cho vui về thôi, nhưng mà khi mà mình tập võ là cơ thể mình sẽ săn chắc. Người ta nhìn người ta sợ, với là cái ánh mắt mình nó tự tin và nó có một chút gì đó sát khí trong đó nữa. Nó dẫn cái sát khí là chúng mình sát khí là người ta không biết. Và quan trọng nhất là những cái bạn nhỏ đang xem cái video này luôn có thể comment cho mình biết những cái vấn đề của các bạn trên trường học cũng như ở ngoài cuộc sống luôn. Tại sao bị bắt nạt và làm sao để thoát khỏi những cái tình trạng đó. Thì cái mà các bạn thiếu mình nghĩ là sự tự tin Tại vì các bạn chưa có gì cả, chưa có võ mà, chưa có gì cả nên mới bị bắt nạt thôi. Mà khi các bạn có võ rồi không ai dám bắt nạt cái người mà tập võ lâu năm hết đúng không? Ví dụ người ta biết thằng nhóc này tập MMA 3 năm, tập MMA 2 năm là người ta sẽ không dám kiếm chuyện đâu. Thì như vậy né cao tờ lên. Thì các bạn nhỏ đặt nhiều câu hỏi lên. Sẽ có những câu hỏi mà mình công khai ra, còn sẽ có những câu hỏi mà mình sẽ nhắn riêng thôi. Tại vì đó là những bí thuật rồi, không thể nào mà chia sẻ tràn lan được. Nên là cứ thoải mái đi, không? Mà đừng có chửi nha. Các bậc cha mẹ xem này đừng chửi nha. Ok, xin chào mọi người. Nha. Đây. Em. To, con nào làm to như lượng.